Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với podcast ơi Nguyên đây. Ngày hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện về những thói quen tối giản. Hầu hết 80% mọi người không thực hiện được các mục tiêu cho năm mới của họ. Và thành thật mà nói thì mình không phải là người thích những mục tiêu. Mình tin rằng nếu bạn muốn thay đổi cuộc sống của mình, bạn nên bắt đầu ngay từ ngày hôm nay. Không phải ngày mai, không phải ngày nào khác hay năm sau. Đây là tiền tốt để bạn có động lực bắt đầu cải thiện cuộc sống của mình. Vì vậy, đây là một số điều mà mình đã làm trong năm qua và mình đang cố gắng tiếp tục hoặc bắt đầu trong năm tới. Và bạn có thể áp dụng những điều này vào cuộc sống của mình ngay. Việc làm đầu tiên là viết nhật ký. Nếu bạn chưa từng thử chúng trước khi nó thay đổi cuộc đời bạn, chúng đủ ngắn để bạn thực sự có thể đạt được mà không mất động lực, và chúng đủ dài để bạn có thể đạt được tiến bộ đáng kể đối với bất cứ điều gì mà bạn đang cố gắng đạt được. Vì vậy, vào mỗi tối chủ nhật hoặc sáng thứ hai, mình ngồi xuống và viết ra những gì mình đang cố gắng đạt được trong tuần đó. Ở mục tiêu tổng thể, mình hy vọng chỉ có một vài điều chọn lọc. Tại sao điều đó lại quan trọng đối với bạn? Nó có thể ảnh hưởng đến những người xung quanh của bạn như thế nào? Và nó thực sự có thể tạo ra tác động gì trong cuộc sống của bạn sau tuần đó? Và bạn cố gắng hết sức đạt được những mục tiêu đó. Làm một bảng đánh giá hàng tuần và xem những gì mình có thể làm tốt hơn, và sau đó những điều mà thực sự đã được. Và chỉ cần tự mình một chút bản lĩnh mà bạn biết như công việc tốt mà bạn đã thực sự đạt được một tiến bộ. Điều quan trọng là bạn phải tự tưởng cho mình và kiểu như khuyến khích bản thân mình duy trì động lực đó lâu dài chứ không chỉ vài ngày. Đối với mình, điều này cực kỳ quan trọng để cố gắng đảm bảo rằng mình đang tiến bộ hơn 1% mỗi ngày. Bất cứ điều gì mình có thể làm để đạt được gần hơn với mục tiêu đó, và chỉ xem các hiệu ứng tổng hợp. Điều thứ hai, đặt mục tiêu học một điều gì đó mỗi ngày. Học một điều gì đó mới mỗi ngày, dù nhỏ hay dường như không đáng kể, có thể có tác động lớn đến não của bạn. Xem các chương trình giáo dục, nghe sách nói, học podcast hoặc đăng ký nhận bản tin kích thích tư duy. Bạn thậm chí có thể sử dụng ứng dụng tìm từ trong ngày và vui vẻ học từ mới. Thứ ba là một việc ngoài hoạt động thể chất. Bạn có biết rằng ngồi quá lâu có thể giết chết bạn? Đó là việc để giúp bạn tiến gần hơn đến mục tiêu của mình mỗi ngày. Nhưng điểm này nó nhiều hơn về hoạt động có thể chất. Mình đã từng ngồi mọi lúc cho công việc của mình khi chỉnh sửa video. Đó vẫn là điều xảy ra rất nhiều khi bạn làm việc trên laptop hoặc bất cứ thứ gì. Bạn chỉ cần ngồi một khoảng thời gian cực kỳ dài, đồng nghĩa đã tự làm mình đau lưng một lúc. Nên bây giờ mình đang thực hiện quy tắc mới này, đó là chỉ cần cố gắng dành 10 phút để đứng dậy, ra ngoài hít thở không khí trong lành thường xuyên nhất có thể. Đặc biệt nếu mình đã ngồi trong 1 hoặc 2 giờ chỉ để đứng dậy và đi lại, điều đó giúp mình làm việc được hiệu quả hơn rất nhiều khi mình quay lại làm việc, và nó cũng giúp cơ thể cảm thấy thoải mái hơn. Đó là những điều nhỏ nhặt nhưng nó sẽ làm bạn cảm thấy tốt hơn rất nhiều. Điều thứ tư là tiết kiệm tiền, mua thực phẩm ăn ngon hơn và khỏe mạnh hơn. Thành thật mà nói, đó là một chủ đề rộng lớn. Vậy bạn đã thực sự có thể làm gì để đạt được một số điều đó? Với mình, đó là lập kế hoạch cho bữa ăn. Đó là điều đơn giản nhất bạn có thể làm. Nhưng nếu bạn làm điều đó hàng tuần, hãy chọn một ngày cụ thể, đặt một lời nhắc trong điện thoại của bạn và bạn viết ra kế hoạch ăn uống. Và sau đó bạn thực sự nấu ăn và mua sắm cho những bữa ăn đó. Bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền mà bạn sẽ không phải ra ngoài ăn thường xuyên nhiều lần. Nó sẽ được thực phẩm tốt cho sức khỏe hơn, và bạn có thể nấu ăn hàng ngày. Vì vậy, bạn chỉ phải nấu ăn vài lần một tuần, giúp bạn tiết kiệm rất nhiều thời gian và tiền bạc. Bằng cách đó, đó là những điều cực kỳ thú vị để thực hiện, dù sao cũng ăn uống lành mạnh. Thứ năm, chọn mục tiêu tiết kiệm. Nếu bạn muốn mua một thứ gì đó hay trả hết nợ hoặc mua nhà, điều gì đó mà bạn đang cố gắng làm nhiều hơn, và đặc biệt là tiết kiệm để đi du lịch, và tất cả những điều này trong nhiều năm, nhưng một số mẹo có thể giúp bạn thực sự tiết kiệm và đạt được các mục tiêu tài chính. Trước tiên, hãy viết ra mục tiêu là gì. Với mục tiêu thông minh là khi nào bạn muốn mua chính xác số tiền mà bạn cần, và sau đó thiết kế ngược lại bao nhiêu bạn cần tiết kiệm và làm những việc gì. Như thể thiết lập tiền gửi tự động mỗi khi bạn lãnh lương hay một công việc nào đó, để mỗi khi bạn được trả, một số tiền sẽ được chuyển vào tài khoản tiết kiệm dành riêng cho việc đó. Rõ ràng là bạn làm tuần này qua tuần khác hoặc tháng này qua tháng khác làm bạn nản lòng, khi đó là một quá trình chậm trong một khoảng thời gian dài, nhưng thực sự đảm bảo rằng việc này rất hiệu quả đối với bạn. Nhưng mà việc đầu tiên bạn cần làm là viết nó ra giấy bằng cách sử dụng quy tắc 2 phút. Thứ 6, sử dụng quy tắc 2 phút.
Việc đơn giản là nếu bạn thấy việc gì đó có thể hoàn thành trong 2 phút hoặc ít hơn thì cứ làm. Ngay lập tức, chính những chi tiết nhỏ đó thực sự khiến bạn khó chịu và tạo ra tất cả sự khác biệt. Nhưng nghiêm túc mà nói, nếu bạn chưa thử nó thì nó sẽ thay đổi mọi thứ. Những điều nhỏ nhặt này đã giúp mình thay đổi đáng kể trong cuộc sống. Và quy tắc này thực sự là lý tưởng rằng có thể bạn cần dọn dẹp nhà cửa hay dọn dẹp thứ gì đó, trong khi làm toàn bộ công việc có vẻ khó khăn thì làm lần đầu. 2 phút của nó và bắt đầu thực sự là phần khó nhất, và nếu bạn vượt qua thời điểm và bạn sẽ chỉ cam kết thực hiện nó trong 2 phút, bạn sẽ thực sự làm việc đó và tạo ra sự tiến bộ cho mình. Vì vậy, hãy thực hiện quy tắc 2 phút nhỏ đầu tiên nhé. Điều thứ 7 là tạo thói quen buổi tối. Mọi người đều nói về thói quen buổi sáng, và vì vậy chúng rất quan trọng, nhưng cũng quan trọng không kém là một thói quen buổi tối. Nó dễ dàng đến mức sau khi kết thúc một ngày dài mệt mỏi, bạn chỉ còn ngồi xuống xem TV, hay sau đó đã muộn và cuối cùng bạn đi ăn vặt và chỉ vài thứ ra khỏi tầm tay, và rồi bạn thức dậy mệt mỏi vào ngày hôm sau. Đó là toàn bộ vấn đề. Nhưng dành vài phút để viết ra những gì bạn sẽ làm vào ngày hôm sau. Để sạc điện thoại của bạn ở đâu đó, không nằm ngay cạnh giường của bạn, để khi có thức leo vào buổi sáng, bạn có thể ra khỏi giường và đi đến nó, sắp xếp quần áo cho ngày hôm sau. Đọc sách hay xem TV hoặc đặt thời gian, tắt wifi, tắt TV có thể cải thiện đáng kể giấc ngủ của bạn và có thể cải thiện rất nhiều thứ. Vì vậy, nếu bạn không có thói quen buổi tối thì bây giờ là thời điểm tuyệt vời để bắt đầu thói quen rất đơn giản, rất nhỏ, và sau đó bạn có thể phát triển nó. Và điều cuối cùng là gặp gỡ những người mới. Điều này thực sự mình không giỏi lắm, nhưng với tư cách là một người hướng nội, nhưng điều mà mình đã cố gắng thực hiện một cách có ý thức trong năm qua, và đặc biệt là tiếp tục gặp gỡ và dành thời gian cho năm tới với những người thực sự tiến bộ và động viên mình. Vì chúng ta có thể kết nối với nhau, nơi chúng ta có thể nói về mọi thứ, đi chơi, động viên lẫn nhau, và mọi người đều có các lĩnh vực khác nhau, và những người mà họ biết sẽ mang lại cho họ động lực. Giống như bạn chỉ cần nói chuyện với ai đó, hoặc bạn gặp ai đó có thể thay đổi mọi thứ, giống như có điều gì đó để học hỏi từ mọi người. Vì vậy, hãy đặt bản thân vào các tình huống, cho dù đó là tham gia các sự kiện kết nối, để gửi mail cho mọi người hay nhắn tin trên mạng xã hội. Mình chỉ đang cố gắng lấy một tách cà phê và mở rộng tầm nhìn của bạn, chứ không chỉ ở trong cùng một nhóm bạn. Có một câu nói rằng, bạn là trung bình cộng của 5 người mà bạn dành nhiều thời gian nhất. Và mình tin rằng điều đó rất đúng. Mình chắc chắn đã thấy điều gì đó đối với bản thân. Vì vậy, hãy đảm bảo rằng bạn đang dành rất nhiều thời gian chất lượng với những người chất lượng, những người muốn điều tốt nhất cho bạn và không kìm hãm bạn để bạn hòa nhập với họ ngay cả khi bạn chỉ cần lấy một trong những thứ này và thực sự tập trung vào việc thực hiện nó. Điều nhỏ nhất mà bạn có thể làm được, nó sẽ tác động tổng hợp mạnh mẽ đến với bạn. Nếu bạn muốn thêm ý tưởng, dù bạn có khác người đến đâu, chỉ cần bạn sống tử tế và mở lòng với những sự khác biệt, thì đâu đó sẽ có một đám đông dành cho bạn. Bạn sẽ không bao giờ biết được điều gì sẽ thay đổi mọi thứ, và một điều mà bạn biết là bạn có nhiều hơn một cuộc đời. Cảm ơn các bạn đã xem video đến giờ này, và mình hy vọng có thể bạn tìm được giá trị nào đó. Nhưng nếu bạn vẫn ở đây và thích nội dung này, hãy nhấn like và đăng ký kênh nhé. Chúc bạn có một khoảng thời gian vui vẻ. Hẹn gặp lại tất cả các bạn.